Chúng ta đang nhìn thấy eo biển Bering. Đây là một cái dải nước ngăn cách Alaska của Mỹ với vùng Chukotka của Nga. Chỗ hẹp nhất chỉ khoảng 82 km. Và chúng ta thấy khoảng cách này thực sự là không lớn. Và người ta đang muốn xây một cái đập ở đây để nối liền nước Nga với nước Mỹ, đồng thời chặn nước biển lại. Điều khiến câu chuyện trở nên đặc biệt hơn là mục đích của con đập không chỉ là để xây đường bộ, không chỉ là để kết nối giữa hai cường quốc, cũng không chỉ là để khai thác dầu khí, mà mục tiêu của nó ở đây lớn hơn rất nhiều. Những người đề xuất công trình này cho rằng nó giúp ổn định khí hậu toàn cầu và ngăn chặn một trong những kịch bản đáng sợ nhất mà các nhà khoa học đang lo ngại trong thế kỷ thứ 21. Vậy Nga và Mỹ sẽ ra sao nếu eo biển này tồn tại một con đập, và liệu họ có đồng ý hay không? Ý tưởng xây dựng đập chắn eo biển Bering để tác động tới khí hậu toàn cầu được đề xuất bởi một nhóm nhà khoa học tại Hà Lan. Thì bên cạnh xây đập, trước đây đã từng có những ý tưởng là xây dựng cầu để nối liền hai bờ eo biển Bering. Một số người sẽ gọi cây cầu này là cầu hòa bình liên lục địa, và còn có những đề nghị khác để nối liền hai bờ bằng đường hầm dưới đáy eo biển. Đầu tiên, hãy nói chi tiết về eo biển Bering. Eo biển Bering ở đây được coi là một chiếc chìa khóa nằm giữa hai đại lục lớn nhất thế giới. Một bên là châu Á, một bên là châu Mỹ. Khoảng cách gần đến mức vào những ngày thời tiết đẹp, người ta có thể nhìn thấy lãnh thổ của nước kia từ phía bên này, cụ thể là của Nga từ phía Mỹ và của Mỹ từ phía Nga. Điều thú vị hơn nữa là giữa eo biển có hai hòn đảo mang tên Diomed, đảo lớn thuộc Nga, còn đảo nhỏ thuộc Mỹ. Khoảng cách giữa hai đảo chỉ hơn 3 cây số. Đây là nơi mà Nga và Mỹ đứng gần nhau nhất trên bản đồ thế giới. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, nơi này từng được gọi là bức màn băng giá. Hai siêu cường hạt nhân nhìn thấy nhau nhưng gần như không thể qua lại. Có những thời điểm căng thẳng đến mức vài km nước biển này được xem là khoảng cách nguy hiểm nhất trên hành tinh. Thế nhưng nếu lùi xa hơn về quá khứ, chúng ta sẽ phát hiện một điều thú vị hơn rất nhiều. Khoảng 20.000 năm trước, eo biển Bering chưa hề tồn tại. Khi đó thế giới đang ở trong kỷ băng hà. Một lượng nước khổng lồ bị đóng băng thành các dòng sông băng và trỏm băng cực lớn. Mực nước biển thấp hơn hiện nay hơn 100 mét. Kết quả là giữa Nga và Alaska đã xuất hiện một vùng đất khổng lồ mang tên Berysia. Đây chính là cây cầu đất liền nối châu Á với châu Mỹ. Các nhà khảo cổ tin rằng tổ tiên của phần lớn những người bản địa châu Mỹ đã đi bộ qua vùng đất này để tiến vào tân thế giới. Nói cách khác, trong phần lớn lịch sử địa chất của trái đất, Nga và Mỹ từng được nối liền với nhau bằng đất liền. Và chính xác là vùng đất bây giờ là Nga và Mỹ từng được nối liền với nhau bằng đất liền, chứ ngày xưa chưa có cái khái niệm Nga và Mỹ. Eo biển Bering chỉ là một hiện tượng tương đối mới nếu nhìn trên thang thời gian hàng chục nghìn năm. Chính điều đó khiến các nhà khoa học tự hỏi một câu hỏi táo bạo như thế này. Nếu thiên nhiên từng đóng cánh cửa này trong quá khứ, thì liệu con người có thể đóng nó trở lại một lần nữa hay không? Tức là bịt lại eo biển Bering. Nhưng vì sao họ muốn làm điều này? Nghe có vẻ kỳ lạ nhưng mục tiêu của con đập không phải là để ngăn nước biển dâng. Thứ mà các nhà khoa học muốn cứu là một dòng hải lưu khổng lồ của trái đất, gọi là AMOC hay là AMOC. Có thể hình dung đơn giản, dòng hải lưu này giống như chiếc máy điều hòa tự nhiên của hành tinh. Nó liên tục đưa nước ấm từ vùng nhiệt đới lên Bắc Đại Tây Dương, giúp Tây Âu ấm áp hơn rất nhiều so với những nơi cùng vĩ độ. Ví dụ, London ở Anh và vùng Calgary ở Canada gần như nằm trên cùng một vĩ độ. Thế nhưng mùa đông ở London thường chỉ ở quanh mức khoảng 0 cho đến 10 độ C, còn ở cái chỗ Canada kia có thể xuống dưới âm 20 độ C. Vấn đề là hiện nay băng ở Greenland đang tan rất nhanh do biến đổi khí hậu. Lượng nước ngọt khổng lồ đổ vào Bắc Đại Tây Dương khiến dòng hải lưu này đang yếu dần. Và người ta sợ rằng cái dòng hải lưu này nó cứ yếu nữa thì ở Anh lại lạnh như ở Canada luôn. Đấy là một cái ví dụ rất là trực quan để chúng ta có thể hiểu rõ. Lúc này thì thời tiết cực đoan sẽ xuất hiện nhiều hơn, nông nghiệp, nguồn nước của hàng trăm triệu người châu Âu có thể bị ảnh hưởng. Đó là lý do một số nhà nghiên cứu đề xuất xây đập ở eo biển Bering. Ý tưởng của họ là điều chỉnh lượng nước chảy giữa các đại dương để giúp dòng hải lưu hoạt động ổn định lâu hơn. Vậy thì về mặt kỹ thuật có thể xây được con đập nào ở đây hay không? Thoạt nghe câu chuyện xây một con đập nối liền Nga và Mỹ có vẻ giống phim khoa học viễn tưởng. Nhưng nếu chỉ xét riêng về mặt kỹ thuật xây dựng, dự án này không hoàn toàn bất khả thi. Lý do đầu tiên là eo biển Bering thực ra không quá rộng, chỗ hẹp nhất chỉ khoảng 82 km như đã nói. Khoảng cách này chỉ tương đương từ Hà Nội đi ra một vài tỉnh ngoại thành. Trong khi đó, loài người ngày nay đã xây được những cây cầu vượt biển dài hơn 50 km, những hệ thống đê biển dài hàng chục km và các công trình ngoài khơi trong điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Lý do thứ hai như đã nói đó là giữa eo biển có hai đảo Diomed. Nhờ đó công trình này có thể chia thành nhiều đoạn thay vì phải xây một bức tường liên tục dài 82 km. Đây là một lợi thế rất lớn về mặt kỹ thuật.
Lý do thứ ba là độ sâu của khu vực này không quá lớn, cũng tiện cho xây dựng. Nơi sâu nhất trong vùng nghiên cứu chỉ khoảng vài chục mét, so với các giàn khoan dầu khí đang hoạt động ở độ sâu hàng trăm hoặc hàng nghìn mét ngoài đại dương, thì đây không phải là trở ngại không thể vượt qua. Tất nhiên, khó khăn vẫn cực kỳ khổng lồ. Công trường sẽ phải hoạt động giữa băng trôi Bắc Cực, gió mạnh, bão tuyết và nhiệt độ mùa đông có thể xuống dưới âm 30 độ C. Nhưng xét về công nghệ hiện nay, các kỹ sư hoàn toàn có thể thiết kế những kết cấu đủ sức chịu đựng môi trường đó. Nói cách khác, vấn đề lớn nhất không phải là xây được hay không, mà là có đáng để xây hay không. Nếu kỹ thuật là bài toán khó thì chính trị còn khó hơn rất nhiều lần. Hãy xem Nga và Mỹ sẽ suy nghĩ như thế nào. Eo biển Bering thì nằm đúng giữa lãnh thổ của Nga và Mỹ. Muốn xây đập, hai nước phải hợp tác trong nhiều thập kỷ. Họ phải chia sẻ dữ liệu hải dương học, môi trường, giao thông hàng hải, thậm chí cả những thông tin có liên quan đến an ninh quốc gia. Đây là điều rất khó xảy ra. Cần nhớ rằng eo biển Bering từng là một trong những ranh giới nổi tiếng nhất của chiến tranh lạnh. Có thời điểm, binh sĩ hai bên chỉ cách nhau vài cây số, nhưng đại diện cho hai khối đối địch lớn nhất trên thế giới. Ngay cả hiện nay, quan hệ Nga-Mỹ vẫn thường xuyên căng thẳng vì các vấn đề quân sự, kinh tế và địa chính trị. Trong bối cảnh đó, việc hai bên cùng đầu tư một dự án có giá hàng trăm tỷ đô, kéo dài hàng chục năm gần như là một kịch bản rất khó tưởng tượng. Chưa kể, nếu công trình này xảy ra sự cố hoặc gây ra hậu quả khí hậu ngoài dự đoán, câu hỏi đầu tiên sẽ là ai chịu trách nhiệm, Nga hay là Mỹ? Không quốc gia nào muốn gánh rủi ro chính trị khổng lồ đó. Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng rào cản lớn nhất của dự án không nằm ở đáy biển mà nằm ở trên bàn đàm phán ngoại giao. Nếu được triển khai, đây có thể sẽ là một trong những công trình đắt đỏ nhất trong lịch sử con người từng xây dựng. Hãy nhớ rằng đây không phải là một con đập trên sông, mà đây là một công trình nằm giữa vùng Bắc Cực hẻo lánh nhất thế giới. Mọi thứ đều phải được vận chuyển từ rất xa, xi măng phải chở đến, thép phải chở đến, máy móc phải chở đến, công nhân phải chở đến. Thậm chí nhà ở, bệnh viện, kho nhiên liệu, hệ thống hậu cần cũng gần như phải được xây mới ngay từ đầu. Đó là chưa kể các công trình phụ trợ như cảng biển, hệ thống cung cấp điện, cơ sở thiết bị sửa chữa và mạng lưới vận tải phục vụ công trường. Nhiều chuyên gia cho rằng chi phí thực tế có thể lên đến hàng trăm tỷ đô. Số tiền này đủ để xây hàng chục tuyến đường sắt cao tốc, hàng nghìn km đường cao tốc khác hoặc hàng loạt nhà máy điện hạt nhân hiện đại. Thậm chí nếu tính cả chi phí vận hành, bảo trì, giám sát trong nhiều thập kỷ, tổng số tiền có thể còn cao hơn nữa. Đó là lý do nhiều người đặt câu hỏi, nếu có vài trăm tỷ đô như vậy, liệu thế giới nên dùng số tiền đó để xây dựng một con đập khổng lồ hay đầu tư trực tiếp vào năng lượng sạch và cắt giảm khí thải? Thôi thì bây giờ cứ bỏ qua tất cả những yếu tố khó khăn đi và giả định nếu công trình này hoàn thành thì thế giới sẽ thay đổi như thế nào. Nếu con đập thực sự giúp ổn định hệ thống khí hậu châu Âu, nó có thể làm chậm quá trình thay đổi khí hậu tại một số khu vực trên thế giới. Tây Âu tiếp tục duy trì khí hậu tương đối ôn hòa thay vì đối mặt với nguy cơ lạnh đi đáng kể trong tương lai. Nhưng vấn đề là không ai biết chắc chuyện gì sẽ xảy ra kế tiếp. Các đại dương trên thế giới giống như những bánh răng khổng lồ kết nối với nhau. Khi thay đổi một bánh răng, toàn bộ hệ thống có thể phản ứng theo những cách không ai ngờ tới. Dòng hải lưu thay đổi có thể làm thay đổi nhiệt độ biển. Nhiệt độ biển thay đổi có thể là ảnh hưởng đến cá. Cá thay đổi ảnh hưởng đến chim, cá voi, hệ sinh thái ở Bắc Cực. Thời tiết thay đổi lại có thể tác động đến nông nghiệp ở những nơi cách đó hàng nghìn cây số. Nói cách khác, đây giống như việc can thiệp vào hệ thống tuần hoàn máu của cơ thể con người. Chỉ cần một sai sót nhỏ cũng có thể tạo ra hàng loạt phản ứng dây chuyền. Tuy nhiên nếu thành công, công trình này sẽ đánh dấu lần đầu tiên trong lịch sử nhân loại con người chủ động điều chỉnh một hệ thống khí hậu toàn cầu. Nó sẽ còn mang ý nghĩa biểu tượng lớn hơn cả kênh đào Panama hay là đập Tam Hiệp. Kênh đào Panama giúp tàu thuyền đi lại nhanh hơn, đập Tam Hiệp giúp sản xuất điện. Còn đập Bering nếu được xây sẽ là công trình đầu tiên được tạo ra với mục tiêu tác động tới khí hậu của cả hành tinh. Chính vì quy mô và tầm ảnh hưởng quá lớn nên hầu hết các nhà khoa học hiện nay đều xem đây là một ý tưởng, nghiên cứu đáng chú ý nhưng chưa phải là một dự án thực tế. Nhân loại có thể đủ khả năng xây nó nhưng chưa đủ tự tin để chấp nhận những hậu quả có thể đi kèm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.